Chào mọi người, mình tên là Duy. Hiện tại mình là Associate Director of Software Engineering ở Chợ Tốt và mình là khách mời tiếp theo của People ở Chợ Tốt. Hello mọi người. Công việc đầu tiên của anh hồi còn đang đi học ở trong trường đại học là làm Research Assistant cho một bạn dạy trong trường NUS. Cuốn sách yêu thích nhất của anh cuốn Meditation của Marcus Aurelius. Hãy chọn một siêu năng lực đọc suy nghĩ người khác hay du hành thời gian. Anh nghĩ là sẽ là đọc suy nghĩ người khác. Tại vì nếu du hành thời gian thì nó sẽ làm cho mình có thể làm lại được những thứ khác, nên sẽ không YOLO được. Nếu không làm engineer anh sẽ làm gì? Actually câu hỏi này khá là hay ở chỗ là trước đây mọi người đã hỏi với anh là nếu mà có chọn lại nghề này ấy, mà được sinh ra một lần nữa có chọn lại nghề này hay không, thì anh vẫn sẽ trả lời là sẽ chọn lại nghề này. Nên bây giờ hỏi là không làm engineer thì làm gì sẽ rất là khó. Câu trả lời thì có hài lòng chưa? iOS, Android hay Android? Hiện tại anh đang dùng iOS, nhưng mà nếu mà phải chọn một trong hai thì sẽ dùng Android. Khi còn trẻ anh muốn làm gì khi lớn lên? Hồi trẻ anh thích làm giáo viên. Giống bố anh. Rồi. Ok. Khi mà mình làm về software engineering hay là một cái profession nào đấy nói chung ấy, thì sẽ có hai cái xu hướng phát triển cái nghề. Một là đi sâu vào trong cái technical domain của cái nghề đó, hoặc là cái thứ hai nữa sẽ là đi làm về people management. Thì cái track directorship ở trong Chợ Tốt ấy thì nó sẽ đi theo hướng làm people management. Thì đấy là on a bigger scale, đúng không? Còn về on a day-to-day basis thì anh sẽ tập trung vào ba thứ. Đầu tiên là sẽ focus vào process, làm như nào để có thể vạch ra được một cái process để cho tất cả mọi người làm việc được cùng với nhau một cách tương đối hài hòa, không đánh nhau, mắng nhau, chửi nhau chẳng hạn. Và làm như nào đấy để mình có thể make sure được rằng là cái process đấy nó được thực thi một cách nghiêm chỉnh. Đấy, cái thứ nhất. Cái thứ hai là bản thân anh sẽ làm việc trực tiếp với các software engineer, make sure rằng là cái career path mà họ đã chọn nó được take care từ đầu đến cuối, và làm như nào đấy để có thể align được basically cái career path đó với những cái tiêu chí mà những cái value của Chợ Tốt mà mình mong muốn từ cái execute ở đây. Là cái thứ hai. Và cái thứ ba nữa là sẽ là một tiếng nói tương đối bé nhỏ cùng với những cái key stakeholder khác ở trong Chợ Tốt để có thể vạch ra xem là Chợ Tốt sẽ làm gì trong 3 tháng, 6 tháng tiếp theo, làm như nào đấy để mình có thể make sure rằng là có cái technical input vào trong cái direction của Chợ Tốt as a whole ở thị trường Việt Nam. Anh dầm cá là khoảng 50% số lượng người mà trong độ tuổi của anh ấy, khi mà tiếp xúc với cả lập trình thì nó đều xuất phát từ việc chơi game. Ngoài cái việc ham chơi ra ấy, thì hồi bé thì anh cũng đã được khá là bị cuốn hút bởi bản chất những thứ liên quan đến graphics của game, hoặc những thứ liên quan đến việc là bản thân cái game đấy nó được làm ra như thế nào. Và sau đấy thì dần dần được tiếp xúc với interaction design, với UI design, thì nó đều là những thứ mà personally cảm thấy khá là excited khi mà làm việc cùng. Hồi đó ấy, hồi mới học ở trong trường đại học chẳng hạn, thì bản chất nghề IT nó sẽ focus vào việc con người ta tiếp xúc với máy tính như thế nào, làm như nào để mình có thể sử dụng được máy tính một cách hiệu quả nhất. Và sau khoảng 15 năm chẳng hạn thì công nghệ nó không phải là một cái gì đấy quá xa lạ on a day-to-day basis đối với tất cả những thứ mà mình làm hàng ngày nữa rồi, và là một phần trong cái quá trình đó, cũng như là một phần đóng góp xây dựng cái quá trình đấy chẳng hạn, thì nó là một cái gì đấy khá là sớm. Nên đây là cái lý do.
ok. Khi mới tham gia chợ tốt ấy, thì cái ấn tượng đầu tiên của anh về engineer ở trong chợ tốt là về cái skill level của mọi người rất là cao. Khi mà được vấp ngã với tất cả những cái bài toán mà mình cần phải giải chẳng hạn, thì mọi người sẽ đưa ra được cái solution rất là nhanh, và thậm chí là những cái bài toán mà rất là khó ở trong cái việc mình scale up cái system của mình chẳng hạn, thì mọi người cũng đưa ra được những cái option tương đối là hiệu quả. Và nhiệm vụ của anh tới thời điểm đấy thì hầu như cũng chỉ là làm như nào để pick ra được trong tất cả những cái option đó, để có thể đưa ra được những cái solution tốt nhất thôi. Còn sau khi mà làm việc một khoảng thời gian rồi chẳng hạn, thì mình mới phát hiện ra rằng là cái skill level và những cái technical skill đấy chẳng hạn của mọi người ấy, nó không phải chỉ đơn thuần nó xuất phát là tại vì mọi người giỏi, mà do mọi người khá là chú trọng vào cái mức độ thành công của sản phẩm as a whole, và tất cả những cái giá trị mà mình đang đóng góp cho thị trường Việt Nam chẳng hạn. Thì bản thân engineer ở đây họ rất quan tâm đến điều đó, và khi người ta đã quan tâm rồi, khi mà người ta đã có cái tư tưởng là mọi người sẽ muốn đóng góp vào cái giá trị đó rồi, thì cái việc skill level anh nghĩ là nó là một thứ đi theo thôi. Anh nghĩ là đối với một engineer, thật ra là engineer ở đây mặt bằng chung là kỹ sư ấy, và nó là một lần nữa nó là một cái khái niệm là kỹ sư nói chung, chứ không nhất thiết là phải là software engineer nói riêng. Việc mình có cách suy nghĩ phản biện nó là một cái yếu tố quan trọng nhất, đặc biệt ở trong thời đại này, đúng không? Khi mà mình đi làm chẳng hạn thì mình hay được mọi người giao task, xong rồi lúc đấy sẽ có rất nhiều những cái phương thức hỗ trợ để mình có thể làm được task đó. Ví dụ như là sẽ có các framework về software development để mọi người có thể follow, hoặc là bây giờ mình có ChatGPT, đúng không? Mình có lên ChatGPT, mình có thể hỏi ngay lập tức là tao làm cái task này như thế nào, hoặc là tao implement cái feature này như thế nào, hoặc là tao sử dụng cái code này như thế nào. Hoặc là thậm chí là sẽ có những anh senior khác đã có nhiều năm kinh nghiệm làm việc ở trong môi trường này. Mọi người có thể nói cho mọi người biết rằng là làm cái task đấy mình sẽ phải làm như thế nào từng bước. Thì personally là với một engineer chẳng hạn, thì mình không nên đi theo những cái lời khuyên đó một cách mù quáng, mà mình phải hiểu được rằng là từng dòng code của mình nó đóng góp như thế nào vào hệ thống ở một mức ở toàn thể. Và để hiểu được tất cả những cái bước đó thì kiến thức nền tảng ở trong lập trình nó rất là quan trọng. Làm software engineering với những kiến thức về computer science là một trong những thứ là mình không thể nào thiếu được. Và không phải vô hình chung như thế, mà ở trong chỗ tốt khi mà mọi người phỏng vấn vào chẳng hạn, thì cái kiến thức nền tảng sẽ được hỏi rất là kỹ. Khi anh quản lý một team chẳng hạn, thì cái phong cách quản lý của anh nó sẽ là luôn nói thẳng nói thật. Anh Keo cũng hay feedback với anh rằng là mặt thằng này bình thường sẽ không giấu được cái gì cả. Khi ở trong meeting, khi mà mặt thằng này nó nhăn nhó chẳng hạn, thì chắc chắn có điều gì đấy cần phải nói ra. Và nó là, có thể gọi đấy là cái superpower của bản thân mình. Khi mà mình apply những cái phong cách quản lý như thế này, mình nói thẳng nói thật chẳng hạn, thì nó sẽ tương đối là nhẹ đầu, tại vì mình sẽ không phải nhớ rằng là ở trước đây mình nói dối cái gì, hay là mình phải giấu giếm ai những cái gì, và mình hoàn toàn có thể tập trung vào cái bản chất của sự việc tại thời điểm đó. Ví dụ như là mình sẽ không cần phải tập trung vào quá nhiều về cái bản chất, cái message mà mình send out ra, mà mình sẽ cố gắng tập trung vào cái situation mà mình phải solve. Khi làm việc với vertical engineering ấy, thì bản thân các bạn ý cái tố chất, có nghĩa là bản chất của cái team đó là cái tuyến đầu tiên ở trong chỗ tốt về mặt engineering, là việc trực tiếp với bên business và deal với tất cả những thứ mà business mong muốn. Và trong suốt quá trình mình 3 năm mình làm ở chỗ tốt rồi, tất cả những cái lần mà mình restructure ấy, thì bản thân team vertical là cái team bị ảnh hưởng nhiều nhất. Rất là tội cho các bạn, theo thật mà nói. Và mình chỉ nghĩ rằng là nếu mà mình cố gắng nói thẳng tất cả những thứ mà mình biết cho các bạn ý lường trước được về những situation xảy ra chẳng hạn, thì một phần nào đấy mình có thể làm vơi đi cái sự bất ổn trong cái làm việc của mình. Đấy là cách mình run team vertical. Ok.
Câu hỏi cuối thì cũng là lúc mình muốn dành một ít thời gian để nịnh các sếp. Tại lúc mình mới vào tham gia trợ tốt chẳng hạn, hoặc là làm việc ở đây được một thời gian rồi, thì mình hay nói đùa là bản thân mình gọi là trung thành mù quáng với cả trợ tốt. Và cái sự trung thành mù quáng đấy thực ra là không phải nghiễm nhiên là có. Các sếp cũng như các mentor của mình ấy, họ đương nhiên sẽ phải làm một cái gì đấy để có thể earn được sự trung thành mù quáng đó. Khi mình làm việc ở đây, mình tin tưởng vào các sếp, và các sếp đã show được cho mình biết rằng là mọi người là những người tốt, rất là quan tâm đến nhân viên, rất quan tâm đến cái basically là cái legacy mà bản thân trợ tốt sẽ để lại được ở thị trường Việt Nam. Và cái đó giúp cho mình hoàn toàn tin tưởng 100% vào tất cả những thứ về cái intention mà các sếp muốn làm, và mình có một niềm tin vững chắc là ở các sếp bảo thì mình cứ làm thôi và mọi thứ sẽ ổn. Thì đấy là cái mình thích nhất ở trợ tốt. Câu hỏi tiếp theo sẽ dành cho người tiếp theo. Hãy kể về một kỷ niệm đáng nhớ với một người sếp của mình ở trong trợ tốt. Với câu hỏi đấy thì chắc mình sẽ có thể kết thúc ngày đây. Thank you các bạn đã theo dõi. Bye bye.